Bất ngờ với mảnh vỡ mặt trăng tiến về quỹ đạo trái đất. NASA nỗ lực tìm hiểu sự sống ngoài hành tinh. Ông Trump từng suýt lộ bí mật về liên đoàn ngân hà. Nhà lãnh đạo Kim Jong-un thoái ẩn dài nhất trong 7 năm, dấy lên nhiều lo ngại. Hàng trăm người không trốn dung thân ở biên giới Ba Lan, Belarus. Belarus tung đòn hiểm dọa cắt khí đốt sang EU. Trung Quốc, nạn nhân rơi xuống miệng cống giữa bão tuyết. Khám phá bí ẩn kỳ này, lục địa đầu tiên của trái đất hình thành sớm hơn chúng ta nghĩ. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNT. Theo tờ The Guardian, các nhà khoa học vừa phát hiện thứ dường như là một mảnh vỡ nhỏ của mặt trăng đang tiến về quỹ đạo của trái đất quay quanh mặt trời. Thiên thể này được đặt tên là Kamo Olewa. Xuất hiện vào năm 2016 nhưng đến giờ vẫn có rất ít thông tin. Các nhà quan sát thiên văn nhận định nó có thể là một mảnh vỡ nhỏ của mặt trăng bị văng ra không gian trong một cú va chạm thời cổ đại. Kamo Olewa được xếp vào nhóm bán vệ tinh hay còn gọi là nửa vệ tinh, chỉ các thiên thể quay quanh mặt trời nhưng có các khoảng cách tương đối gần với trái đất, trong trường hợp này vào khoảng 9 triệu dặm. Mặc dù khoảng cách này được xem là gần trong ngành thiên văn, nhưng nó chỉ có kích thước bằng một vòng đu quay và có độ sáng kém hơn 4 triệu lần so với ngôi sao nhạt nhòa nhất có thể nhìn thấy bằng mắt thường trên trái đất. Vì vậy, chỉ những kính viễn vọng tốt nhất của chúng ta có thể quan sát được mảnh vỡ mặt trăng Kamo Olewa này. Các chuyên gia từ Đại học Arizona, Mỹ cho biết họ chỉ có cơ hội quan sát thiên thể rõ hơn khi đại dịch Covid-19 thuyên giảm, và thiên thể Kamo Olewa có quỹ đạo bất thường, không giống với những thiên thể trôi về trái đất từ vành đai tiểu hành tinh giữa sao Hỏa và sao Mộc. Nhóm chuyên gia không chắc vì sao mảnh vỡ mặt trăng trôi nổi trong không gian, vì trước nay chưa từng có thiên thể nào khác có nguồn gốc từ mặt trăng được nghiên cứu. Cuộc tìm kiếm sự sống ngoài hành tinh đang nóng lên từng ngày và giới khoa học cũng thảo luận rất nhiều. Mới đây, ấn bản khoa học Nature và nhà khoa học trưởng Jim Green của NASA đã phát hành online một công trình nghiên cứu vào ngày 27 tháng 10, cung cấp bộ khung để báo cáo về các bằng chứng sự sống ngoài hành tinh. Trong đó đề xuất 7 cấp độ để đánh giá tầm vóc của mỗi phát hiện khoa học không gian. Ví dụ, đối diện với nhiệm vụ của sao Hỏa, bằng chứng sơ bộ về dấu hiệu sự sống sẽ được đánh giá mức 1. Còn nếu chứng minh thêm được chủ đề là nguyên bản và không bị nhiễm bẩn từ trái đất thì xếp vào mức 2. Khi dấu hiệu sự sống được chứng minh bằng nhiều công cụ khác nhau thì là mức 6. Và thêm nhiều địa điểm khác nhau thì xếp mức cao nhất là 7. Marie Wojtek, người dẫn dắt chương trình sinh vật học thiên văn ở NASA cho rằng, đến nay chúng ta chỉ khiến công chúng suy nghĩ về hai phương án, có và không có sự sống ngoài hành tinh. Nhưng chúng ta cần có cách tốt hơn để chia sẻ sự hứng khởi của các phát hiện mới và chứng minh các phát hiện có sự tiếp nối lẫn nhau. Nhờ vậy, chúng ta sẽ hướng dẫn được công chúng và các nhà khoa học cùng theo dõi một hành trình rõ ràng hơn. NASA dự kiến bảng xếp loại mức độ mới sẽ có thể áp dụng hiệu quả trong nghiên cứu sao Hỏa, vì hiện có rất nhiều báo cáo khoa học nổi tiếng nhưng gây ra tranh cãi về sự sống hành tinh đỏ. Năm 1996, một nhóm các nghiên cứu cho thấy họ tìm thấy dấu hiệu rõ ràng về sự sống trong một thiên thạch sao Hỏa gọi là Alliance Hills 84001. Báo cáo này vẫn gây tranh cãi đến 25 năm sau. Một tranh cãi khác bùng lên vào năm 2015 khi dữ liệu do tàu quỹ đạo do thám sao Hỏa của NASA cho thấy dấu hiệu muối ngậm nước có liên quan đến các vệt tối hấp dẫn xuất hiện theo mùa trên hành tinh đỏ, được gọi là đường dốc lặp lại RSL. Một số nhà khoa học cho rằng số muối này là do sự bốc hơi của nước mặn, nhưng những người khác cho rằng RSL có thể hình thành do lở đất khô. Trong khi khoa học cố gắng tiếp cận trình tự để tìm hiểu về sự sống ngoài hành tinh, công chúng và giới tình báo thỉnh thoảng lại nghe thấy những thông tin gây sốc. Ông Ham Assis, người từng đứng đầu chương trình an ninh không gian của Israel vào tháng 12 năm ngoái, đã khẳng định rằng Liên đoàn Thiên Hà đã liên hệ với chính phủ Hoa Kỳ và Israel, nhưng họ đã yêu cầu giữ bí mật về sự tồn tại của mình. Assis là một cựu quan chức đã có 29 năm làm người đứng đầu chương trình an ninh không gian của Israel. Do đó, ông ta có nhiều khả năng nắm giữ được nhiều bí mật không gian. Tuy nhiên, trước tuyên bố của Assis, nhiều người lại tỏ ra hoài nghi. Cựu quan chức còn khẳng định cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã biết về sự tồn tại của người ngoài hành tinh và suýt tiết lộ sự thật này. Thế nhưng, nhà lãnh đạo Mỹ đã bị Liên đoàn Ngân hàng ngăn cản để tránh gieo rắc sự hoảng loạn bao trùm, theo đài Mỹ NBC News dẫn lời ông Assis kể lại. Dù vậy,
những phát biểu của cựu quan chức ngành không gian Israel lại không có bằng chứng cụ thể. Ông Kim Jong-un đến hôm nay đã 31 ngày không xuất hiện trước công chúng, đánh dấu lần ở ẩn dài nhất trong vòng 7 năm và hiện có nhiều nghi vấn về sức khỏe của nhà lãnh đạo, theo đài Seven News của Úc đưa tin. Lần gần nhất ông Kim xuất hiện trên truyền hình là trong sự kiện triển lãm tên lửa ở Bình Nhưỡng. Lúc đó, các nhà quan sát đã nhanh chóng bình luận về ngoại hình ốm hơn hẳn của nhà lãnh đạo 37 tuổi, cho thấy ông đã thực hiện kế hoạch siết cân nghiêm ngặt. Vấn đề sức khỏe của ông Kim đã được chú ý đặc biệt từ lúc đó. Vì vậy, khi ông vắng mặt nhiều ngày, giới phân tích lại càng tỏ ra nghi ngờ nhiều hơn. Các tin đồn bao gồm ông Kim không khỏe liên quan đến virus corona, hoặc thậm chí một luồng thông tin khác nói rằng ông đã phẫu thuật tim. Theo Seven News, một số báo cáo cho rằng ông Kim đã rời khỏi Bình Nhưỡng đến một thị trấn nghỉ dưỡng sau khi một số quan chức thân cận nhiễm COVID-19. Ông Kim đã giảm gần 20 kg trong năm nay, dù trước đó được cho là nghiện thuốc lá nặng và vô cùng yêu thích món phô mai. Nhưng theo truyền thông nhà nước Triều Tiên, nhà lãnh đạo đất nước có sức khỏe rất tốt. Công chúng dự kiến sẽ được nhìn thấy ông Kim trở lại vào ngày 17 tháng 12, nhân dịp tưởng niệm ngày giỗ của bố. Nga hôm 11 tháng 11 cho biết đã điều tiêm kích ngăn chặn một máy bay trinh sát Anh tiến vào Biển Đen, áp sát bán đảo Crimea mà Nga đã sáp nhập từ Ukraine vào năm 2014. Bộ Quốc phòng Nga cho rằng chuyến bay khiêu khích của Anh là một phần trong chiến dịch tăng cường sự hiện diện quân sự của Mỹ. Về việc này, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã lên tiếng phản đối trong một cuộc điện đàm hôm thứ Năm với Thủ tướng Đức Angela Merkel. Ông Putin nhấn mạnh hành động của phương Tây ở Biển Đen là nguy hiểm và gây mất ổn định. Bộ Quốc phòng Nga nói rằng tiêm kích Sukhoi Su-30 đã giáp mặt với máy bay trinh sát Boeing RC-135 của Anh. Sau đó, máy bay Anh di chuyển theo hướng khác rời khỏi bán đảo Crimea. Mâu thuẫn Nga và NATO lại leo thang. Gần đây, Mỹ đã điều 2 tàu chiến và NATO cũng đã gửi 4 máy bay trinh sát đến xung quanh khu vực Biển Đen chỉ trong vòng 24 giờ. Moscow cáo buộc phương Tây đang diễn tập chuẩn bị cho giao tranh và mâu thuẫn căng thẳng đang ở mức đỉnh điểm như hồi năm 2014 khi bùng nổ chiến sự ở vùng Donbass. Trong khi đó, mâu thuẫn cũng tới mức cao trào ở biên giới Belarus và Ba Lan về vấn đề làn sóng di cư khổng lồ. Hôm 11 tháng 11, Bộ Quốc phòng Ba Lan đã công bố video cho thấy hàng trăm người di cư tập trung sát hàng rào biên giới. Một người hét lên, đi về Belarus thôi, ở đây hết chỗ rồi. Hầu hết người di cư vẫn mắc kẹt ở khu vực biên giới, kẹp giữa lực lượng an ninh với vũ trang hạng nặng của hai nước. Họ còn phải sống trong túp lều tạm bợ, chịu đựng cái rét cắt da cắt thịt. Ba Lan đã báo cáo ít nhất 7 người di cư thiệt mạng trong cuộc khủng hoảng kéo dài nhiều tháng. Không ít người di cư nói với phóng viên, họ e rằng bản thân sắp không cầm cự nổi. Đã có nhiều ý kiến chỉ trích chính phủ Ba Lan đối xử vô nhân đạo với người di cư và không cho phép họ nhận lại sự bảo vệ tiêu chuẩn quốc tế. Đáp lại, chính phủ nói Belarus phải chịu trách nhiệm tiếp tế cho người di cư tá túc trên lãnh thổ nước này. Những đoàn người di cư đông đúc đã chạy trốn xung đột và đói nghèo ở Trung Đông bắt đầu bay tới Minsk mùa xuân năm nay với sự giúp đỡ của nhiều công ty du lịch Belarus. Nhiều người đã cuốc bộ đến biên giới giáp Ba Lan, Latvia và Latvia, cố gắng băng qua biên giới các nước thành viên châu Âu. Một số người còn nói được biên phòng Belarus phát cho kim để cắt hàng rào kẽm. Trong khi đó, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko hôm 11 tháng 11 cảnh báo có thể ngắt đường ống dẫn khí từ Nga đến phần còn lại của châu Âu. Đây là biện pháp đáp trả EU giữa những mâu thuẫn liên tiếp về người di cư và các lệnh trừng phạt. Ông Lukashenko cho rằng EU đang muốn áp đặt trừng phạt mới đối với Belarus sau khi cáo buộc Minsk thực hiện chiến tranh lại bằng cách khuyến khích người di cư đổ xô vượt biên trái phép đến Liên minh châu Âu. Belarus đã phủ nhận lời tố cáo này. Bình luận của ông Lukashenko khiến châu Âu không khỏi lo ngại khi mùa đông đang đến gần, nguồn cung năng lượng bị hạn chế và giá cả leo thang. Dù vậy, trước đây Nga đã luôn phản ứng tức giận khi Ukraine, một nước có đường ống đi ngang khác, đã đột ngột làm gián đoạn nguồn cung cấp khí đến phương Tây. Nga, đồng minh hùng mạnh nhất của Belarus, đã có 2 ngày liên tiếp điều các máy bay chiến lược bay trên vùng biên giới nhằm thể hiện cam kết ủng hộ Minsk. Vấn đề liên quan nhiều bên dự kiến sẽ còn rất phức tạp trong thời gian tới. Kênh truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV đưa tin hôm 11 tháng 11, một người phụ nữ bị rơi xuống miệng cống giữa trận bão tuyết lớn ở Thiên Tân đã được các nhân viên cứu hỏa giải cứu. Theo CCTV, người này đã bị mắc kẹt hơn 10 phút giữa lúc nhiệt độ xuống dưới mức 0 trước khi được cứu thoát. Rất may là tình trạng sức khỏe của cô vẫn ổn định. Kể từ khi đợt lạnh tràn về vào ngày 7 tháng 11, nhiệt độ ở Đông Bắc Trung Quốc đã giảm tới 14 độ C. Cùng với đó là các trận bão tuyết mạnh. Nhưng trong những ngày gần đây,
lượng tuyết rơi nhiều kỷ lục đã gây tắc nghẽn giao thông ở một số khu vực. Các tuyến xe lửa bị gián đoạn và làm gia tăng lo ngại về nguồn cung cấp điện khi nhiệt độ giảm xuống. Hiện các nhà chức trách đang điều động lực lượng tiến hành dọn tuyết và cây gãy đổ trên các con đường để sớm nối lại các tuyến giao thông. Reuters đăng tải một video ghi lại cảnh một người đàn ông được cứu khỏi dòng nước lũ chảy xiết ở thị trấn Alice Springs của Úc vào hôm 10 tháng 11 sau khi mưa lớn kỷ lục đã đổ xuống khu vực này. Dịch vụ ứng phó khẩn cấp St. John Ambulance cho biết nạn nhân đã bị cuốn khi di chuyển trên đường. Xe của anh đã bị cuốn vào phần đường đắp cao nằm sâu trong thị trấn. Người đàn ông cố bám víu vào một cái cây suốt vài giờ trước khi được cứu. Được biết, lực lượng chức năng đã dùng dây thừng để cố định và giữ chặt nạn nhân trước khi cứu thoát anh ta ra khỏi dòng nước lũ. Theo Cục Khí tượng Úc, hơn 100 mm nước mưa đã trút xuống vào tối 9 tháng 11, cao nhất kể từ tháng 1 năm 2001. Trong tháng 11, lượng mưa cũng đã vượt quá kỷ lục từ trước đến nay. Các thành viên lực lượng tuần duyên Ý đã giải cứu một chiếc thuyền đánh cá chở theo 396 người di cư đã bị mắc kẹt ở vùng nước ở ngoài khơi bờ biển Pozzallo thuộc phía đông nam đảo Sicily của nước này. Thời tiết xấu khiến cho công tác cứu hộ gặp muôn vàn khó khăn. Các tàu tuần duyên phải thực hiện nhiều chuyến đi để chuyển từng nhóm nhỏ người di cư từ con tàu đánh cá sang xuồng cao tốc và sau cùng tập kết toàn bộ thuyền viên lên con tàu lớn hơn và đưa họ vào bờ. Cuộc giải cứu kéo dài từ nửa đêm ngày 10 tháng 11 đến rạng sáng ngày 11 tháng 11. Theo số liệu của Bộ Nội vụ Ý, từ đầu năm 2021 đến nay đã có 56.618 người di cư tìm đến nước này, tăng hơn 30.574 người so với cùng kỳ năm ngoái. Tổng thống El Salvador Nayib Bukele hôm 11 tháng 11 đã triển khai quân đội tiến hành tuần tra đường phố khắp đất nước sau khi số vụ án mạng tăng đột ngột trong tuần này. Cụ thể, hơn 30 vụ án được báo cáo vào hôm thứ Ba và thứ Tư ở đất nước nghèo khó Trung Mỹ chỉ có 6,5 triệu dân. Số vụ án mạng trung bình đã giảm xuống ít nhất 2 trường hợp mỗi ngày kể từ khi ông Bukele nhậm chức vào năm 2019. Hiện chưa rõ bao nhiêu binh sĩ được triển khai và chiến dịch kéo dài trong bao lâu. Trong các bài đăng Facebook, ông Bukele mô tả họ là lực lượng trong bóng đêm ra sức ngăn cản các vụ bạo lực. Nguồn tin chính phủ cho biết việc tuần tra chủ yếu ở các khu đông dân cư thuộc thủ đô San Salvador. Tuy nhiên, việc triển khai quân đội đã khiến phe đối lập chỉ trích Tổng thống đang biến bộ máy chính quyền trở thành độc tài. Hôm 11 tháng 11, Chile đã tiêu hủy khoảng 13.000 vũ khí thu giữ từ các tội phạm ở nước này. Tổng thống Sebastián Pinera đã mô tả vụ thu giữ là đòn giáng mạnh vào tội ác. Ông đã cùng Bộ trưởng Bộ Nội vụ Rodrigo Delgado và nhiều quan chức đích thân giám sát vụ tiêu hủy vũ khí hàng loạt nói trên. Ông Pinera kêu gọi, với ý chí và sự kiên định, chúng ta sẽ đạt được mục tiêu giảm thiểu tội phạm. Tất cả vì hòa bình, sự tiến bộ trong cuộc sống của các gia đình ở đất nước chúng ta. Được biết, từ năm 1990 đến nay, Chile đã tịch thu và tiêu hủy khoảng hơn 185.000 vũ khí bất hợp pháp. Một nghiên cứu mới đây cho thấy, những lục địa đầu tiên của trái đất đã trồi lên khỏi bề mặt đại dương sớm hơn 700 triệu năm so với mốc thời gian mà chúng ta đã được biết. Tiến sĩ Priya Dashi Chaudhuri thuộc Đại học Monash, Úc, cùng các thành viên trong nhóm nghiên cứu của mình đã khám phá trầm tích đá ở miền đông Ấn Độ và có nhiều phát hiện mới về sự hình thành lục địa trên toàn cầu. Qua việc phân tích trầm tích từ Singhbum, gần Kolkata, nhóm nghiên cứu đã nhận định những phiến lục địa ổn định đầu tiên đã bắt đầu nổi lên trên mực nước biển từ khoảng hơn 3 tỷ năm trước. Dấu hiệu nhận biết chính là việc những tảng đá này có các vết gợn tương tự như cách gió và sóng để lại dấu vết trên một bãi biển đầy cát. Các lục địa đầu tiên có thể được hình thành trước khi có sự tồn tại của các kiến tạo mảng. Yếu tố tạo nên động lực để nâng độ cao của các khối đất liền ngày nay. Có thể lấy ví dụ chính là Himalaya hay dãy Alps được hình thành do hai mảng lục địa va chạm với nhau khoảng 3 tỷ năm trước. Các khối lục địa được hình thành theo cách khác. Ông John Drury cho biết, hiện các nhà khoa học đang đưa ra giả thuyết rằng các lục địa sơ khai nhất đã nhô ra khỏi đại dương sau khi trái đất bị bao phủ bởi các trận núi lửa liên tiếp, kéo dài suốt 300 đến 400 triệu năm. Ông Chaudhuri mô tả miệng núi lửa Singhbum mà nhóm đang nghiên cứu có thể đã được hình thành từ khối dung nham bồi đắp theo thời gian và nổi lên trên mặt nước giống như một tảng băng trôi. Ông Chaudhuri mô tả miệng núi lửa Singhbum mà nhóm đang nghiên cứu có thể đã được hình thành từ khối dung nham bồi đắp theo thời gian và nổi lên trên mặt nước giống như một tảng băng trôi. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.